Hôm nay chúng ta sẽ trả lời câu hỏi khi khởi nghiệp ngoài tiền còn gì quan trọng. Khi bạn chưa có đủ tiền để khởi nghiệp, bạn nên tận dụng những gì bạn đã có. Tài sản quý giá nhất mà tất cả mọi người đều có là thời gian. Thời gian là vàng bạc. Và tài sản kế tiếp mà rất là quan trọng là kiến thức. Tài sản này tất cả mọi người cũng có thể đi tìm. Khi bạn chưa có đủ tiền để khởi nghiệp thì bạn có thể dùng thời gian để tăng trưởng kiến thức của mình. Và đây là 3 cách để bạn có thể chuẩn bị để khởi nghiệp. Nghiên cứu về thị trường. Khi bạn muốn làm bất cứ gì là bạn phải nghiên cứu. Và cái cách dễ nhất là mình xem thông tin trên mạng, bởi vì đó là miễn phí, nó rất là dễ. Mình nên xem về thị trường, quy mô thị trường là bao lớn, đối thủ là ai, những đặc điểm của từng đối thủ là gì, khách hàng của mình sẽ là ai, khách hàng họ thích làm cái gì. Mình xem lại là khi khởi nghiệp là mình cần những cái thiết bị gì, mình cần những cái phần mềm nào. Những cái thông tin cơ bản này, những cái thông tin tổng quan bạn nên phải biết trước khi bạn đi sâu hơn về doanh nghiệp. Phỏng vấn thông tin. Phỏng vấn thông tin không phải là phỏng vấn tuyển dụng. Phỏng vấn thông tin là khi bạn đi phỏng vấn người khác để mình thu hút thêm, để mình tìm hiểu thêm về một lĩnh vực hoặc là một doanh nghiệp. Thì cái điểm quan trọng ở đây là bạn nên tìm những người mà đã làm trong lĩnh vực này lâu năm rồi. Và khi mình nói chuyện với họ thì mình xin những cái ví dụ cụ thể, những cái chi tiết mà họ có thể mô tả công việc hàng ngày của họ. Và những cái thông tin này nó sẽ chi tiết hơn là những cái thông tin mà bạn đã xem trên mạng. Để chuẩn bị cho phỏng vấn thông tin, trước tiên nên xem xét lại trong cái mối quan hệ của mình có quen biết ai trong ngành này để mình có thể mời họ đi uống cà phê. Và sau khi mình tạo cái danh sách thì mình nên xem lại những cái thông tin mà mình đã đọc trên mạng. Và từ những thông tin đó mình nên ghi ra một cái danh sách tất cả những câu hỏi mình muốn hỏi người đó. Khi bạn đi phỏng vấn thông tin thì bạn nên đi rất sâu với những câu hỏi của mình. Đây là câu hỏi để mình hỏi rất chi tiết về những công việc hàng ngày của người đó. Và mình đừng có ngại là mình có quá nhiều câu hỏi. Không có câu hỏi nào là ngớ ngẩn. Mỗi cuộc họp nên khoảng 1 tiếng tới 1 tiếng rưỡi thôi, bởi vì mình không muốn dùng quá nhiều thời gian của từng người. Và bước cuối cùng là bước quan trọng nhất. Bạn nên nhờ người mình đang phỏng vấn giới thiệu qua thêm 2 người để mình có thể tiếp tục phỏng vấn và tiếp tục nghe những quan điểm khác nhau. Tìm cách để có kinh nghiệm thực tế. Sau khi bạn đã xem tổng quan trên mạng và bạn đã hỏi chi tiết trong những phỏng vấn thông tin thì bước kế tiếp và bước rất là quan trọng là bạn nên phải có kinh nghiệm thực tế. Thì cái cách để mình làm việc này là bạn nên xem lại trong mối quan hệ của mình có ai cần giúp và mình có thể làm việc với họ để lên một cái dự án bạn có thể làm việc ngoài giờ. Tiền không phải là yếu tố duy nhất khi mình khởi nghiệp. Có nhiều người có rất nhiều tiền nhưng kinh doanh của họ thất bại rất nhiều lần. Bạn nên dùng thời gian để tiết kiệm tiền và nâng cao kiến thức. Đó sẽ là nền tảng vững chắc khi bạn khởi nghiệp. Chúc bạn thành công!